Xin chào các bạn đã đến với Phân tích Game và chào mừng các bạn đến với tập đầu tiên trong loạt series tóm tắt phân tích cốt truyện mà bọn mình sẽ làm từ bây giờ. Hy vọng các bạn sẽ thích và ủng hộ series này. Ở video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tựa game Heavy Rain, được phát triển bởi Quantic Dream và ra mắt đầu tiên vào tháng 2 năm 2010 trên hệ máy PlayStation 3. Heavy Rain với lối chơi mới lạ khi người chơi chỉ việc thực hiện các chuỗi hành động và theo dõi tình tiết game như đang xem một bộ phim tâm lý tội phạm. Ethan Mark, một kiến trúc sư tài năng, sở hữu cuộc sống đáng mơ ước với vợ và hai người con là Jason và Sean. Một ngày sau sinh nhật lần thứ 10 của Jason, Ethan và cả gia đình khi đang đi mua sắm thì vô tình lạc mất Jason. Anh hoảng hốt tìm con giữa đám đông và kết cục là cả hai bị một chiếc xe đâm phải. Jason chết trong vụ tai nạn, còn Ethan rơi vào hôn mê trong 6 tháng. Nhân vật thứ hai là cựu cảnh sát Scott Shelby. Nay đang là thám tử tư điều tra các gia đình có người thân là nạn nhân của kẻ sát nhân Origami. Nhân vật thứ ba là Madison Paige, một nhà báo mắc chứng khó ngủ và cũng đang tìm hiểu thông tin về sát nhân Origami. Nhân vật cuối cùng là đặc vụ FBI Norman Jayden, cũng đang hợp tác với Trung úy Black để điều tra về tên sát nhân Origami. Và theo những tình tiết ban đầu trong game thì anh là người có nhiều thông tin nhất do sự hỗ trợ của Ari, một công nghệ hỗ trợ tìm kiếm, thu thập và xây dựng thông tin từ hiện trường bằng thực tế ảo. Nhưng Norman lại mắc chứng nghiện thuốc thông minh. Cụ thể là mỗi lần lên cơn nghiện thì mắt anh trở nên mờ đi, mất cảm giác tay và xuất huyết não. Câu chuyện bắt đầu từ thời điểm 2 năm sau cái chết của Jason. Ethan chuyển đến một căn nhà nhỏ ở ngoại ô để sinh sống. Điều này chứng tỏ sau khi tỉnh dậy từ cơn hôn mê, Ethan và vợ anh đã ly dị, đồng thời chia sẻ nghĩa vụ nuôi Sean. Còn Sean từ một cậu bé vui tươi, hạnh phúc thì giờ đây cậu trở nên suy sụp và lạnh nhạt với mọi thứ xung quanh. Ethan thì luôn tự trách mình về cái chết của Jason. Cú sốc tâm lý quá lớn khiến anh hay bị mất ý thức và không biết mình đã ở đâu và làm gì. Vào một buổi chiều, Ethan dẫn Sean đến công viên. Họ bắt đầu chơi đùa với nhau thì Ethan bỗng nhiên mất ý thức và chỉ một chớp mắt anh thấy mình đang đứng ở một nơi khác và lúc đó trời đã tối. Ethan bất giác quay lại công viên nhưng không thấy Sean ở đó. Anh tức tốc chạy về nhà tìm con nhưng vô vọng. Ethan quỳ xuống đường và gào thét, đồng thời nhận ra trên tay mình đang cầm một hình xếp origami. Ethan đến đồn cảnh sát và trình báo về việc mất tích của cậu con trai, và Ethan lúc này lo lắng hơn bao giờ hết khi biết rằng rất có khả năng con mình đã bị kẻ sát nhân Origami bắt cóc. Trong lúc đó, thám tử Scott đang điều tra tại một cửa hàng. Chủ cửa hàng ở đó tên là Hassan, có con trai là nạn nhân của kẻ sát nhân Origami. Hassan đưa cho Scott một chiếc hộp, bên trong là những hình xếp origami và nói rằng đây chính là thứ mà kẻ sát nhân đã gửi cho gia đình của ông sau khi con trai ông bị bắt cóc. Sáng hôm sau, Ethan mở một lá thư mà anh đã nhận được trước khi Sean mất tích. Bên trong có một tờ giấy và một tấm vé gửi đồ ở nhà ga. Ethan lần theo manh mối của tấm vé và khi mở tủ đồ thì bên trong là chiếc hộp giống y như cái mà Hassan đã đưa cho Scott. Không thể trở về nhà do sự theo dõi của báo chí và cảnh sát, Ethan quyết định thuê một phòng tại khách sạn Crossroads để tìm hiểu về chiếc hộp bí ẩn. Ethan mở chiếc hộp. Bên trong hộp có 5 hình xếp origami theo các con thú và mỗi hình đều được đánh số. Một khẩu súng, một chiếc điện thoại và một con chip. Khi gắn con chip vào chiếc điện thoại, Ethan hoảng hốt khi nghe tiếng kêu cứu của con mình và không nghi ngờ gì nữa, con của anh đã bị sát nhân Origami bắt cóc. Và để cứu con trai, Ethan phải vượt qua 5 thử thách tương ứng với mỗi hình xếp. Và sau khi hoàn thành một thử thách, anh sẽ được nhìn thấy con mình, đồng thời lấp đầy các ký tự được cho là địa điểm nơi Sean, con của anh, đang bị giam. Thử thách đầu tiên là thử thách hình con gấu, yêu cầu Ethan sử dụng thẻ gửi xe có sẵn trong hình xếp, lấy chiếc xe và chạy đến điểm mà GPS của xe đã được định sẵn. Khi đến cao tốc, kẻ sát nhân yêu cầu anh phải chạy ngược chiều trên cao tốc 8 cây số trong vòng 5 phút. Sau khi trải qua thử thách đầu tiên, Ethan bị thương nặng và trở về khách sạn. Cùng lúc đó, Madison do chứng khó ngủ cũng đã thuê một căn phòng tại đó. Hai người gặp nhau. Madison giúp Ethan băng bó vết thương, hỏi thăm và đồng thời cũng nghi ngờ rằng Ethan là sát nhân Origami
do khi lục túi áo của anh, cô tìm thấy một hình xếp giấy. Tại đồn cảnh sát, Norman và Blake đã xác định ra vài kẻ khả nghi ở trong khu vực hoạt động của tên sát nhân, bao gồm Nathaniel Williams, một kẻ cuồng tín, Microstaff Koda, một tên cựu tội phạm nay đã bị quản chế. Cả hai đều chống cự và đã bị bắt, nhưng không ai trong số chúng là kẻ sát nhân Origami. Scott sau cuộc điều tra các gia đình nạn nhân sở hữu một lượng lớn thông tin và vật chứng, bao gồm chiếc hộp của Hazen, chiếc điện thoại của chồng bà Susan bỏ lại sau khi mất tích, lá thư bí ẩn được gửi cho chồng của Lauren. Để có được lá thư bí ẩn, Scott đã phải giao kèo với Lauren rằng sẽ cho cô ta làm cộng sự trong cuộc điều tra của anh. Cả hai người đến tư gia của Crowdy Kramer, một cậu ấm mà Scott tin rằng rất có thể hắn chính là sát nhân Origami. Khi đến nơi, Scott chất vấn Crowdy. Hắn đùa giỡn với Scott rằng hắn chính là sát nhân Origami và gọi vệ sĩ áp giải anh đi. Scott đánh bại đám vệ sĩ đó và rời khỏi. Sau đó, Scott đến gặp trực tiếp Charlie Kramer, là bố của Crowdy. Hắn ta đã chủ động dùng tiền mua chuộc anh, yêu cầu anh hãy dừng việc điều tra và tránh xa Crowdy. Scott thẳng thắn từ chối và rời đi, mặc cho Charlie hăm dọa rằng anh sẽ nhận hậu quả nếu còn đến gần Brody. Trở lại với Ethan, tiếp tục với thử thách thứ hai, thử thách hình con bướm. Anh phải bò qua một đường ống đầy mảnh kính và len qua những tụ điện cao thế. Khi hoàn thành thử thách và trở về khách sạn, Ethan đã bị sốt nặng, nhưng Madison đã ở đó và chăm sóc cho anh. Khi tỉnh dậy, Ethan yêu cầu Madison rời đi để tiếp tục với thử thách thứ ba. Tại đồn cảnh sát, khi mà Norman và Blake đang gặp nhiều khó khăn trong việc điều tra thì một tia hy vọng sáng lên. Vợ cũ của Ethan đã đến đồn cảnh sát và nói cho cả hai biết rằng có lần Ethan về nhà rất khuya, kể về việc chết đuối và những cơn mưa. Đồng thời sau khi thẩm vấn bác sĩ tâm lý của Ethan, Norman lại biết thêm rằng Ethan luôn cảm thấy tội lỗi sau cái chết của con trai mình, bị ám ảnh bởi những ảo giác về những xác chết, và có lần còn làm rơi một hình xếp Origami tại phòng khám. Tất cả những thông tin trên đã đưa Norman và Blake rẽ hướng điều tra sang Ethan và khẳng định anh chính là sát nhân Origami. Ethan tiếp tục với thử thách thứ ba, hình con thằn lằn. Kẻ sát nhân yêu cầu anh đến một căn hộ bỏ hoang trên đường Maple. Ở đó anh phải tự cắt một đốt tay của mình để chứng minh cho kẻ sát nhân rằng anh sẵn sàng chịu đau đớn để cứu con mình. Ethan không biết rằng Norman và Blake đã đợi sẵn ở ngoài và bao vây căn hộ. Ngay lúc đó, Madison cũng đã bám theo anh. Cô chạy vào bên trong căn hộ để cảnh báo cho anh và giúp anh thoát khỏi sự truy đuổi của Norman và Blake. Sau khi thoát khỏi cảnh sát và trở về khách sạn, Ethan tiếp tục yêu cầu Madison rời đi để anh có thể đến với thử thách thứ tư. Trong khi đó, Scott và Lauren đang có mặt tại tiệm đồ cổ nhằm tìm hiểu về loại máy đã sử dụng để đánh chữ trên lá thư bí ẩn của chồng Lauren. Khi đang tìm hiểu thì Scott phát hiện chủ tiệm đồ cổ đã chết. Do cả hai không muốn gặp rắc rối với cảnh sát nên đã cùng nhau xóa chứng cứ và rời khỏi đó. Ethan tiếp tục với thử thách thứ tư, hình con cá mập. Anh được yêu cầu đến nhà của một tên buôn ma túy và sử dụng khẩu súng có sẵn trong hộp để giết hắn. Sau khi giằng co với tên buôn ma túy, anh được biết rằng hắn cũng là cha của hai người con. Thông cảm với hắn do bản thân cũng là một người cha, Ethan đã quyết định không giết hắn và bỏ đi. Mặc dù anh biết điều đó sẽ khiến anh không được nhìn thấy con mình. Còn Madison sau khi rời khỏi khách sạn thì truy tìm manh mối về căn hộ trên đường Maple, nơi mà Ethan đã thực hiện thử thách cắt tay. Madison đến nhà của Arian Baker, một bác sĩ đã nghỉ hưu, người được cho là chủ sở hữu của căn hộ trên đường Maple. Đồng thời thu thập được một danh thiếp có tên Pico, đằng sau là hình câu lạc bộ Blue Lagoon. Norman lúc này đến khu phế liệu của Matt Jack, kẻ mà anh nghi ngờ rằng đã ăn cắp và bán lại xe cho kẻ sát nhân. Jack từ chối hợp tác và yêu cầu Norman rời khỏi. Norman trong lúc dùng Ari để thu thập thông tin thì phát hiện một xác chết dưới bể axit. Cùng lúc đó, Jack quay lại và cả hai đánh nhau. Jack bị đánh bại và hắn khai rằng sau khi cướp và sơn lại chiếc xe, hắn đã giao nó cho một người có tên là Paco ở câu lạc bộ Blue Lagoon. Trở lại với căn hộ của Scott lúc này, Lauren tiết lộ với anh rằng cô đã trộm được cuốn sổ của chủ cửa hàng đồ cổ trước khi rời khỏi đó. Bên trong cuốn sổ là danh sách những người đã mua và sửa chữa các loại máy đánh chữ tại cửa hàng. Lauren nảy ra một ý tưởng rằng để tìm được kẻ sát nhân,
Cô sẽ so sánh những cái tên ở danh sách những người sử dụng dịch vụ máy đánh chữ đối chiếu với danh sách những người theo dõi câu lạc bộ Origami. Scott và Lauren đã cùng nhau làm việc này và cuối cùng họ đã tìm ra cái tên có mặt ở cả hai danh sách. Đó là John Stebbert, một cậu bé đã chết hơn 30 năm. Lauren và Scott đến mộ của John và biết rằng John không may chết đuối trước sự chứng kiến và bất lực của người em song sinh. Lauren nghi ngờ kẻ sát nhân Origami chính là người em song sinh còn lại. Khi trên đường rời khỏi nghĩa trang, Scott và Lauren đã bắt gặp Charlie Cameron đặt hoa lên mộ của John Stebbert. Madison sau manh mối có được tại nhà Parker, cô đến câu lạc bộ Blue Lagoon để tìm Paco. Sau khi tiếp cận được Paco, cô đã khống chế được hắn. Paco nói rằng hắn chưa bao giờ đến căn hộ đường Maple, nhưng đã đưa chìa khóa nhà cho một người khác thuê, đó chính là John Stebbert. 30 phút sau, Norman cũng đến Blue Lagoon để tìm Paco, nhưng khi bước vào phòng, anh phát hiện Paco đã chết. Thủ phạm vẫn ở đó và anh bị hắn đánh gục. Sau khi tỉnh dậy, Norman khám nghiệm hiện trường thì phát hiện Madison từng có mặt ở đó, và thủ phạm khả năng cao chính là sát nhân Origami do mùi hương hoa lan mà hắn để lại. Madison quay lại khách sạn, nhìn thấy Ethan và cả hai đã có một cuộc nói chuyện thân mật. Lúc sau, Ethan phát hiện Madison là nhà báo và cô cũng đang săn tin về sát nhân Origami. Ethan tức giận, nghĩ rằng mình bị lợi dụng, nhưng Madison đã cầu xin anh tha thứ. Cảm nhận được sự chân thành, Ethan đã tha thứ cho cô. Khi rời khỏi khách sạn, Madison phát hiện Norman và Black đã đứng dưới phòng tiếp tân để hỏi về tung tích của Ethan. Madison nhanh chóng dùng điện thoại nội bộ để gọi lên phòng của Ethan, cảnh báo cho anh phải chạy trốn để có thể tiếp tục với thử thách cuối cùng. Scott lúc này trở lại căn hộ của mình. Anh và Lauren bất ngờ bị bắt làm con tin bởi Charlie Cameron và vệ sĩ. Hắn đánh gục anh và khi tỉnh dậy, anh thấy mình và Lauren bị trói bên trong chiếc xe dưới đáy sông. Anh cứu Lauren và cả hai thoát khỏi nguy hiểm. Sau đó, Scott một mình chạy đến dinh thự nhà Cameron, giết tất cả vệ sĩ và uy hiếp Charlie. Hắn kể với anh tất cả rằng Jody, con của hắn, đã bắt chước sát nhân Origami và giết một đứa trẻ, nhưng đó chỉ là tai nạn. Scott còn biết chính Charlie là chủ sở hữu công trình nơi John Stebbert chết. Đó là lý do tại sao hắn luôn gửi hoa trên mộ của John và tiết lộ rằng mẹ của John tên là Anna Stebbert. Cùng lúc đó, Madison đang ở bệnh viện để tìm Anna, nay đang bị mắc bệnh Alzheimer. Sau một hồi nói chuyện, Anna đã cho Madison biết tên của người anh em song sinh còn lại. Tuy chúng ta không nghe được đó là ai, nhưng đối với Madison, mọi chuyện đã dần sáng tỏ. Ethan lúc này đang đối mặt với thử thách cuối cùng, thử thách hình con chuột. Anh được yêu cầu uống một loại thuốc độc khiến anh sẽ chết trong 60 phút, đủ thời gian để anh đến chỗ con trai và nói lời vĩnh biệt. Sau khi uống hết loại thuốc, anh đã nhận được ký tự cuối cùng về nơi mà con anh bị giam. Tại văn phòng cảnh sát, Norman đang ghép những mảnh thông tin cuối cùng của vụ án. Anh biết được rằng kẻ sát nhân Origami từng là cảnh sát. Đối chiếu với khu vực hoạt động của kẻ sát nhân thì chỉ có một cảnh sát duy nhất, và hắn sở hữu một nhà kho gần bến cảng. Norman nhanh chóng đến khu vực tình nghi nhưng bị Black nhìn thấy và theo dõi. Sau đoạn flashback về hai anh em nhà Stephen, chúng ta biết được người em còn lại tên là Scotty. Đồng thời ta thấy Scott đang ngồi tại nhà và đốt toàn bộ chứng cứ. Điều này chứng tỏ Scott Shelby chính là Scott Stebbert và là sát nhân Origami. Madison sau khi nói chuyện với Anna nhận ra Scott Shelby chính là Scott Stebbert của 30 năm trước. Cô liền lẻn vào nhà của Scott và tìm ra vô số bằng chứng buộc tội. Đồng thời thông qua máy tính cá nhân, cô còn tìm thấy địa chỉ nơi Sean, con của Ethan, đang bị giam. Cô bị Scott phát hiện và nhốt tại căn hộ. Scott dự định sẽ cho nổ căn hộ của mình nhằm xóa toàn bộ bằng chứng, nhưng Madison đã nhanh trí thoát khỏi vụ nổ. Cô liền hướng thẳng tới khu nhà kho nơi mà Ethan, Norman và Black cũng đang đến. Ethan khi đến được nhà kho để tìm con thì gặp Scott. Scott nói với anh rằng hắn đã bỏ nhiều thời gian chỉ để tìm được một người bố có thể hy sinh bản thân để cứu con mình. Ethan yêu cầu hắn thả con. Ngay khi Ethan quay lưng, Scott đã dự định bắn anh, nhưng ngay lúc đó Norman nhảy ra và truy đuổi Scott. Ethan cứu được con trai và cố gắng nói những lời cuối cùng trước khi chất độc trong người lấy mạng anh. Kỳ lạ thay, đã hết thời hạn 1 tiếng nhưng anh vẫn chưa chết. Norman vật lộn với Scott.
Kết cục là Scott rơi vào một máy xay và chết ngay tại đó. Blake và đội đặc nhiệm đã bao vây nhà kho với chỉ thị là chỉ cần nhìn thấy Ethan là sẽ loại bỏ anh. Madison lúc đó không ngại nguy hiểm đã xông vào nhà kho để cảnh báo cho Ethan. Cùng nhau họ bước ra ngoài một cách an toàn. Sau khi mọi việc kết thúc, Ethan, Madison và Sean chuyển nhà và cả ba bắt đầu cuộc sống mới. Norman được thăng chức và được mời tham gia talk show trên truyền hình vì đã tìm ra kẻ sát nhân origami. Hình ảnh cuối cùng của game chúng ta thấy Lauren đứng trước mộ của Scott, nguyền rủa hắn vì đã giết con mình và lợi dụng cô. Và đó chính là tóm tắt toàn bộ cốt truyện của Heavy Rain. Nếu như bạn nào thấy mình tóm tắt cốt truyện không giống với những gì bạn đã chơi thì đơn giản là bạn đã lựa chọn không giống mình. Nếu có gì thắc mắc thì hãy gửi ngay cho bọn mình ở comment bên dưới nha. Và nếu như bạn thấy hay thì hãy để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.